giới tự nhiên muôn hình vạn trạng, hàng ngàn loài hoa, hàng vạn cây cỏ và hàng trăm ngàn loài động vật. Nếu bạn là người yêu thiên nhiên, là người yêu cây cỏ hoa lá, thì chắc hẳn biết rằng mỗi loài đều có vẻ đẹp và ý nghĩa riêng của nó. Hôm nay, kênh Nghiễn Thuận Cute sẽ giới thiệu đến với các bạn trong mục Hoa thơm cỏ lạ, một loài hoa phong lan có tên gọi lan vảy rồng. Vậy bạn có biết tới lan vảy rồng? Loài lan đặc biệt này có nguồn gốc từ đâu? Chăm sóc như thế nào? Chúng ta cùng tìm hiểu trong video này nhé. Cách trồng và chăm sóc lan vảy rồng. Đôi nét về hoa lan vảy rồng. Lan vảy rồng có tên khoa học là Dendrobium lindley, thuộc chi lan hoàng thảo. Loài lan này còn được biết đến với nhiều tên gọi khác như lan vảy rắn, lan vảy cá hay hoàng thảo vảy rồng và tụ thạch lộc. Đặc điểm của lan vảy rồng. Bạn có thể phân biệt và nhận ra loài lan này nhờ những đặc điểm của nó. Lan vảy rồng thường có giả hành to bằng ngón tay cái. Có những giống to bằng cổ tay. Giả hành càng to thì hoa càng nhiều. Với những giả hành nhỏ thường có 3 đến 10 bông hoa. Giả hành to hơn thì cho 15 bông hoa, nhiều nhất là 25 bông. Với những giò lan tốt, hoa lan vảy rồng có thể giữ trong vòng 1 tháng. Với những giò yếu thì chỉ khoảng 7 đến 10 ngày là hoa tàn. Thân cây ngắn, phần thốt nhỏ, gốc vình to. Thông thường giá hành của loài lan này gồm có 3 đốt. Chúng mọc riêng lẻ nhưng xếp thành từng mạt. Điều này không chỉ giúp cho thân khứt khắc mà còn đảm bảo về mặt thẩm mỹ. Một điểm đặc biệt nữa của loài lan này là trên mỗi giả hành thường có chiếc lá. Lá lan vảy rồng dày, cứng, màu xanh đậm. Vảy rồng đẹp nhất khi nở hoa. Thời điểm ra hoa là mùa xuân và mùa hè. Hoa có 3 cánh, xếp so le, màu vàng rực, rất đẹp mắt. Phần nhì hoa đậm hơn tạo nên vẻ đẹp cuốn hút cho loài lan này. Lan vảy rồng phân bố ở đâu? Loài lan này xuất hiện ở khắp các tỉnh vùng núi nước ta, đặc biệt là các tỉnh Quảng Trị, Gia Lai, Hòa Bình, Sơn La, Kon Tum. Nó cũng được tìm thấy ở Bhutan, Trung Quốc, Myanmar, Thái Lan, Ấn Độ. Cách trồng và chăm sóc lan vảy rồng. Là một loài lan đẹp, vì vậy rất nhiều người muốn trồng và chăm sóc lan vảy rồng. Chăm lan không hề khó, thế nhưng nó cũng không phải là điều dễ dàng. Để cây có thể sống tốt và cho ra hoa thì bạn hãy bỏ túi những cách trồng và chăm sóc lan vảy rồng dưới đây. Chuẩn bị giá thể để trồng lan. Với loại lan này, giá thể là đóng vai trò vô cùng quan trọng.
Thông thường giá thể tốt nhất để trồng lan vảy rồng là những khúc gỗ mới cắt, còn nghiêng vỏ, sau đó là lụa. Tại sao rất ít người tìm kiếm cách trồng lan vảy rồng vào chậu đất nung? Lý do giá hành của lan vảy rồng dạng mạn. Nếu trồng vào chậu thì kiểu đi của nó sẽ khó cố định. Việc ghép thân cây lan lên thân cây nhãn đang sống cũng là một cách hay. Nó có thể phát triển rất tốt, cho hoa đều đặn và không cần chăm sóc nhiều. Cách trồng và ghép cành lan vảy rồng. Sau khi mua cây về, bạn cắt bớt rễ cây, ngâm trong dung dịch thuốc kích thích ra rễ. Thời gian hiệu quả nhất từ 1 đến 2 giờ đồng hồ. Rất nhiều người ưa chuộng ghép miếng to vì giá hành phát triển tốt, không bị ảnh hưởng hình dáng đẹp. Thế nhưng ghép miếng nhỏ cũng rất nhiều ưu điểm, bởi bạn có thể chọn các miếng giả hành nhiều tơ, dễ tùy biến tạo thế. Cách ghép lan vảy rồng vào gỗ không quá khó. Bạn chỉ cần ghép miếng vảy rồng cách gỗ giá thể khoảng 0,5 cm. Hoặc bạn có thể dùng miếng gỗ nhỏ chằng giữa gỗ và gốc của cây. Sau đó dùng dây cố định chúng lại với nhau để đảm bảo khi tưới nước hay có gió thổi, cây sẽ không bị lung lay. Những điều cần biết khi chăm sóc lan vảy rồng. Để lan vảy rồng phát triển tốt, bạn nên tưới nước cho cây từ 2 đến 4 lần một ngày. Tần suất này giúp cây có đủ độ ẩm để đâm rễ. Không treo cây ở nơi có ánh nắng trực tiếp. Vị trí tốt nhất cho cây phát triển là ở những nơi râm mát. Cách 5 đến 7 ngày hãy phun thuốc kích rễ một lần. Hãy chọn loại thuốc kích rễ một lần như B1 hoặc Artemis. Khi sử dụng nên xem kỹ hướng dẫn trên bao bì sản phẩm. Giá thể của hoa lan vảy rồng là gỗ nên bạn có thể tưới nước thoải mái. Khi giá thể khô hạn có thể tưới nước luôn, không cần lo cây bị ngập úng. Khi cây ra rễ, bạn cần bón phân NPK 20 20 20 hoặc 30 10 10 ngày 5 đến 7 lần. Qua Tết âm lịch nên phun cho vảy rồng loại NPK 10 30 10. Treo cây ở vị trí có ánh nắng để ít cây ra hoa. Một cách chăm sóc, trồng và chăm sóc lan vảy rồng nữa, bạn cần ghi nhớ là khi hoa tàn vẫn tiếp tục bón NPK như giai đoạn cây trưởng thành. Trên đây là những thông tin chung về lan vảy rồng cũng như cách trồng và chăm sóc loại lan này. Một giò lan đẹp, rực sắc màu không chỉ giúp không gian của bạn tràn đầy sức sống mà còn chứa đựng cả ý nghĩa phong thủy nữa. Vì vậy, hãy ghi nhớ những kiến thức mà chúng ta đã chia sẻ ở trên nhé. Chúc bạn và gia đình luôn mạnh khỏe và thành công. Trong quá trình thực hiện có nhiều điều sai sót, xin các bạn rộng lòng bỏ qua. Mọi đóng góp, ý kiến xin gửi trực tiếp qua trang Facebook Hoa Thơm, đó là Hoa Phong Lan Việt Nam, hoặc trang Ý Thơ Lời Nhạc.
Kênh Nguyễn Thượng Cute xin chân thành cảm ơn các bạn. Chúc